Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những tập gần đây nhất của Tinh Nghịch, theo truyền thừa ký ức, chúng ta đã thấy cổ thần Đồ Ti luyện chế ra tam xoa kích. Thế nhưng, tại sao pháp bảo tam xoa kích của cổ thần Đồ Ti lại lưu lạc đến Thiên Vận Tông? Điều gì đã xảy ra khi nó tìm thấy chủ nhân mới? Và bằng cách nào Vương Lâm đã sở hữu được món pháp khí thượng cổ này? Câu chuyện bắt đầu ngay sau thất bại của Vương Lâm trước Lục sư huynh Trần Đào. Hóa ra, đây chỉ là một màn kịch được sắp đặt bởi Thiên Vận Tử. Khi ấy, ông đã thu nhận Vương Lâm làm môn hạ với ý định chuyển lại Tiêm Pháp Thần Thông cùng pháp bảo hộ thân. Khi Thiên Vận Tử dẫn Vương Lâm đến một nơi gọi là Toái Tinh Chi Địa, tại đây hắn đã nhìn thấy 3 ngọn núi, 2 đen một trắng. Việc liếc mắt, Vương Lâm đã nhận ra 2 ngọn núi đen hai bên chỉ là ảo ảnh. Hắn nhận thấy duy chỉ có ngọn núi trắng ở trung tâm mới là thực thể. Dù sắc mặt vẫn giữ vẻ bình thản, nhưng sâu trong tâm thức, một cơn chấn động dữ dội đã trỗi lên. Đúng vào lúc này, một luồng ký ức xa xưa của cổ thần Đồ Ti đột ngột ùa về. Thì ra, tam xoa kích không phải là một pháp bảo bình thường mà là một thần vật được chính Đồ Ti chế tạo. Sau khi hoàn thành, ông nhận ra nó thiếu đi khí hồn nên đã dùng tinh huyết của mình tưới lên và ném vào một tinh cầu, khiến nó hóa thành 3 ngọn núi khổng lồ. Mục đích là để nó hấp thụ linh khí đất trời, ngưng tụ khí hồn. Tuy nhiên, một tai nạn bất ngờ đã xảy ra trong quá trình tu luyện. Mặc lưu phân thần thuật khiến Đồ Tư thiệt mạng và một luồng ma niệm của ông hóa thành thác sâm. Chính vì lẽ đó, tam xoa kích đã mãi mãi lưu lạc trong nhân gian. Việc thanh kích này xuất hiện tại Thiên Vận Tông chỉ có thể có hai khả năng, hoặc Thiên Vận Tử tình cờ phát hiện và di rời nó về đây, hoặc nó đã tồn tại từ trước và chính là lý do khiến hắn chọn nơi này để lập phái. Nhưng bất kể sự thật là gì, số phận của nó đã được định sẵn để trở thành vũ khí của Vương Lâm. Sau khi Thiên Vận Tử truyền thụ sát lục tiên quyết, cổng Đông Hải yêu linh chi địa mở ra và Vương Lâm được đưa vào đó để rèn luyện. Tại đây, nhờ cảm ngộ từ truyền thừa của cổ yêu Bối La, Vương Lâm đã phát hiện sát lục tiên quyết thực chất là một cái bẫy chí mạng. Khi tu luyện đến cảnh giới đại thành, hắn sẽ hóa thành một lạc ấn và bị Thiên Vận Tử áo xám nuốt chửng. Kinh hãi trước sự thật này, Vương Lâm quyết định không tu luyện tiếp và thanh tẩy hoàn toàn sát lục lạc ấn. Cũng tại nơi này, hắn còn gặp được những cơ duyên trọng đại khác. Không chỉ may mắn sở hữu một tòa tiên phủ từ tay thiếu nữ Diêu Tích Tuyết của huyết tổ, mà còn đoạt được lệnh bài tiên phủ từ Tham Lang. Thế nhưng, điều khiến Vương Lâm chấn động nhất chính là khi nữ tử trong bức họa chụp tiết lộ một bí mật động trời. Đó là tồn tại một phương pháp để hồi sinh đến Mộ Uyển tại La Thiên Tinh Vực. Tất cả những khám phá này đã thôi thúc Vương Lâm lên đường để tìm cách hồi sinh người mình yêu. Cứ thế, thời gian lặng lẽ trôi đi. Khi Vương Lâm trở lại Thiên Vận Tinh, hàng trăm năm đã trôi qua, hắn cùng Thiên Vận Tử một lần nữa tiến vào yêu linh chi địa để khám phá tiên phủ. Lần này, Thiên Vận Tử quyết định không thể để Vương Lâm phá hoại kế hoạch của mình thêm nữa, nên hắn đã lộ mặt thật và ra tay tiêu diệt Vương Lâm. Ngay khi cuộc chiến nổ ra, dù chỉ ở cảnh giới quy nhất, Vương Lâm vẫn khiến Thiên Vận Tử phải chật vật, buộc gã phải phá vỡ phong ấn thiên nhân ngũ suy để bộc phát tu vi đỉnh phong. Và chính trong thời khắc đó, tam xoa kích đã bị Vương Lâm đoạt mất. Cuối cùng, Thiên Vận Tử phải chạy trốn trong tủi nhục khi bị các cao thủ của Tứ Thánh Tông truy đuổi. Có thể nói, khi nằm trong tay Vương Lâm, thần thông thôn phệ của tam xoa kích mới thực sự được bộc lộ. Nó có thể nuốt chửng mọi thứ, từ cấm chế vô hình đến các loại pháp bảo. Và bí mật nằm ở chỗ, chỉ huyết mạch cổ thần mới có thể thi triển được thần thông này, điều mà Thiên Vận Tử không hề biết. Thời gian tiếp theo, để trốn tránh thác sâm, Vương Lâm đi đến Vân Hải Tinh Vực. Tại đây, tam xoa kích mới thực sự tỏa sáng. Trong thất thải giới, Vương Lâm dùng nó để đối đầu với hai lão quái bước thứ hai, trực tiếp nuốt chửng pháp bảo của họ. Thậm chí, tam xoa kích còn có thể chặn đứng đòn tấn công của một đại năng bước thứ ba, đánh dấu thời khắc huy hoàng nhất của mình. Tuy nhiên, hành trình của tam xoa kích cũng đã đến hồi kết. Tại Vân Hải khi ấy, Thủy Đạo Tử, một tu sĩ không nhất sơ kỳ thuộc bước thứ ba đã ra tay truy sát Vương Lâm. Lúc bấy giờ, mặc cho Vương Lâm đã bày ra tầng tầng lớp lớp thủ đoạn, nhưng suy cho cùng, hắn vẫn chỉ là một tu sĩ bước thứ hai. Cách biệt về cảnh giới giữa hai người là một vực thẳm sâu không thấy đáy. Chính vì gặp phải đối thủ đáng gờm, cho nên khi trận chiến đi đến hồi kết, hàng loạt pháp bảo của Vương Lâm đều bị hủy diệt và tam xoa kích cũng nằm trong số đó. Thân kích vỡ tan thành từng mảnh, khí hồn tiêu tán vào hư không, huyền thoại về tam xoa kích cũng đã khép lại tại đây. Liệu khi vụt mất tam xoa kích cùng các bảo vật của mình, Vương Lâm sẽ làm thế nào để hồi sinh đến Mộ Uyển? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.